Đức Thầy ra làm bệnh. Bắt đầu từ năm Kỷ Mão, năm Ngài được 21 tuổi. Sau khi thôi học về nhà, Ngài thường tỏ ra nhiều cử chỉ kỳ lạ. Khi thì nằm thiêm thiếp, bỏ ăn bỏ ngủ, lúc thì mạnh mẽ như người không bệnh, đi đứng như thường, nói năng hoạt bát. Đức ông cũng như bao nhiêu người khác đều cho Ngài có tà ma quỷ quái chi dựa vào, nên mới có trạng thái khác thường như vậy. Mặc dầu Đức ông lo chữa chạy cho Ngài tận tình, nhưng Ngài thì cứ nói rằng không có bệnh chi cả. Vì nể Đức ông mới đi chạy thầy chạy thuốc như vậy. Một hôm, Ngài đi lên đầu trên xóm dưới truyền rao: nếu ai có mắc bệnh chi, cứ đem lại cho Ngài chữa trị cho. Thấy vậy Đức ông biểu môi: bệnh mình chề ề như vậy mà không lo, còn đòi đi chữa bệnh cho người ta. Ban đầu không ai tin Ngài có thể chữa bệnh, nhưng có một vài bệnh ngặt nghèo kể như hết phương cứu chữa. Nghe Ngài nói chữa được nên cũng liều đem đến. Mai ra có phép tiên phép Phật chi chăng? Vả lại Ngài không có làm điều chi nguy đến tính mạng con bệnh. Hơn nữa, phương pháp của Ngài dùng để chữa trị hay thuốc thang của Ngài cho uống không có gì là nguy hiểm. Vì vậy mà người ta đành liều chở bệnh đến cho Ngài chữa trị. Nhưng lạ lùng thay, bệnh nào Ngài trị cũng đều được mạnh lành, mặc dầu đã tốn bao nhiêu tiền của và thuốc men mà không hết. Do cách chữa trị huyền diệu ấy mà tiếng đồn lan rộng ra, nhất là từ ngày Ngài chữa bệnh cho con gái ông Hương, chủ Hùng ở Hưng Nhơn, mắc bệnh trùng, thập tử nhất sinh, đã chạy chữa đủ thầy đủ pháp, thầy bùa thầy chú các nơi mà không hết. Nghe Ngài chữa bệnh bằng phương pháp huyền diệu nên chở ra nhờ Ngài chữa trị. Ngài dùng nước rải vào mặt bệnh nhân khiến bất tỉnh ngất xỉu. Ngài bỏ đó, thân nhân thấy lấy làm lo sợ, nhưng Ngài bảo khiêng vào nhà sau, đợi đến giờ tí Ngài sẽ chữa cho. Quả nhiên khi đến giờ, Ngài đem một chén nước lã bảo, cại miệng ra đổ. Trong chốc lát cô ấy tỉnh lại rồi mạnh luôn. Và từ đó gia đình của ông Hương chủ Hùng không còn lo ngại về bệnh trùng nữa. Bắt đầu từ khi chữa dứt bệnh trùng cho gia đình Hương chủ Hùng, tiếng tăm của Ngài vang dậy khắp nơi. Chừng đó ngày nào người ta cũng nườm nượp chở bệnh đến, nhất là các bệnh điên hay bệnh tà. Xưa nay có tiếng là không ai chữa nổi, nay chở đến chật nhà chật cửa. Lúc bấy giờ nhà Đức ông chật nứt, nào bệnh nhân, nào những người hiếu kỳ đến xem chữa bệnh, chen nhau không còn chỗ trống. Có nhiều con bệnh hết sức hung tợn, ở nhà la ó hay hành hung không ai dám lại gần, phải dùng thế bắt trói mới đem đi được. Thế mà khi đến Ngài bảo lấy dây chuối cột tay dẫn lên, bệnh nhân riu riu đi theo không chống cự. Cũng có con bệnh chưa chịu phép, còn la ó hay múa tay múa chân, Ngài rút chiếc khăn quàng ra và hét: chư thần đâu? Để vậy sao? Hét vừa dứt tiếng thì bệnh nhân chạy đến chụp lấy chiếc khăn quấn vào tay, cùng siết chặt hai tay lại, vừa khóc lóc van lên xin Ngài tha thứ. Ngài nói: nếu biết ăn năn á thì hãy xuất ra. Người ta có vợ có chồng rồi, đừng có xen vào phá gia can người ta. Hãy hứa không còn phá nữa, ta mới dung thứ. Con bệnh khóc lóc hứa từ nay không còn dám phá nữa. Ngài bảo mở trói, con bệnh tự tháo chiếc khăn ra. Ngài dạy phải đến lại lễ Phật, cho uống một chén nước lã rồi ra về. Ngoài bệnh trùng, bệnh điên, Ngài còn chữa nhiều thứ bệnh khác nữa, như bệnh dịch tả, phong đơn, cai thuốc phiện, bỏ rượu một cách tài tình.
Phương pháp chữa trị của Đức Thầy hết sức đơn giản. Ngài cho uống nước lã hoặc giấy vàng hay giấy nhật báo xé nhỏ ra. Về phương dược thì các thứ thuốc như lá xoài, lá ổi, lá mít, vân vân. Các thứ bông như bông trang, bông thọ. Còn về niệt để đeo thì dùng chỉ trắng xe lại. Có khi không có chỉ thì dùng dây chuối, dây bố, vân vân. Chỉ có bấy nhiêu dược liệu, hết sức là đơn giản, không tốn tiền, mà bệnh nào uống vào cũng khỏi. Lạ nhất là những người ghiền á phiện hay ghiền rượu. Khi uống nước lã mà bỏ rượu, bỏ á phiện, một cái dứt khoát, không hành phạt chi cả. Ngoài ra, Ngài cũng có toa thuốc bắc. Ai có mắc bệnh cứ theo đó bổ về sắc uống. 10 bệnh hết 10, khỏi phải đem đến Ngài chữa trị. Những phương thuốc còn ghi chép trong quyển sấm giảng thi văn toàn bộ. Đến ngày nay, nhiều người mắc bệnh đã theo toa thuốc ấy hốt về uống, vẫn thấy hiệu nghiệm như một thứ thuốc tiên vậy. Phần tiếp theo, Đức Thầy ra tay tế độ. Gây đức tin. Sở dĩ Ngài Trổ Tài dùng quyền diệu của tiên gia chữa bệnh một cách thần diệu như thế là để chứng tỏ Ngài không phải là hạng phàm nhân như mọi người đều biết. Từ nhỏ đến lớn, Ngài có học thuốc với ai đâu, thế mà nay Ngài bỗng dưng chữa bệnh, chữa đâu hết đó. Nhất là những bệnh đao tà hay điên cuồng thì càng làm cho người đời phải đặt ra câu hỏi: đây có lẽ là một vị tiên, Phật, Thánh thần chi mượn xác phàm để ra đời cứu thế chăng? Từ chỗ nghi ngờ phát sinh lòng tin tưởng, nghi sinh tín. Đức tin đó càng ngày càng tăng trưởng là do hành động hay phương pháp chữa trị của Đức Huỳnh Giáo Chủ. Trước tiên, chữa căn chứ không chữa quả, nghĩa là bệnh nào đau căn thì Ngài nhận chữa, đau về quả thì Ngài từ chối. Như có lần ở Nhân Nghĩa, có một bệnh điên chở đến, Ngài cũng cho uống thuốc và làm bệnh cho con bệnh bớt điên. Nhưng Ngài bảo thân nhân chở về nhà, ráng cầu nguyện và làm phước, mai ra mới bớt. Điều này chứng tỏ Ngài soi rõ căn quả của con bệnh. Bệnh nào thuộc về căn, bệnh nào thuộc về quả. Đó cũng là bằng chứng rằng Ngài là bậc siêu phàm mới có năng khiếu ấy. Tiếp theo, trong lúc chữa trị với những bệnh hung tợn, Ngài thường kêu gọi chư thần, chư vị sai khiến như bảo trói hay khảo tra, thì liền sau đó con bệnh tự trói lấy, tự lấy roi đánh vào người, rồi lăn lộn than khóc, van xin Ngài đừng cho khảo tra nữa, để nó cung khai. Ngài sai khiến được chư thần như thế, hẳn Ngài là bậc phi phàm, Phật tiên thần thánh chi chi mới có năng lực sai thần tróc quỷ như vậy. Tiếp theo, có nhiều chứng bệnh Ngài không chữa bằng phương pháp quyền diệu như cho uống lá cây hay các thứ bông, mà lại bằng phương pháp thường của một vị lương y như bao nhiêu lương y khác. Nghĩa là ra to rồi cầm to ấy lại tiệm thuốc bắc, hốt thuốc về rồi sắc uống. Ngài có học thuốc bắc hồi nào đâu, thế mà Ngài viết các tên thuốc bắc rất đúng, đến các thầy thuốc bắc cũng phải kinh ngạc vô cùng. Điều này chứng tỏ Ngài không phải là hạng thường nhân. Tiếp theo đó, mỗi khi Ngài chữa bệnh, thường bắt con bệnh uống nước cúng Phật, và khi lành mạnh buộc phải lại bàn thờ Phật. Ngoài ra, Ngài còn dạy khi về nhà ráng niệm Phật và cầu nguyện làm lành lánh dữ. Sau Ngài chính thức mở đạo. Nếu ai muốn quy y thì Ngài nhận cho quy y và bắt phải học các bài nguyện, rồi về lập bàn thờ Phật, hằng đêm lễ bái. Điều này chứng tỏ Ngài quy ngưỡng theo Phật, một vị siêu phàm trong hàng ngũ Phật thánh vậy. Tiếp theo, từ Ngài
Ngài ra chữa trị, độ bệnh cứu đời, thường sai khiến chư thần chư vị, thì những đồng bóng hay cốt ông này bà nọ không còn dám về đồng hay nhập cốt nữa. Chủ nhân quá tha thiết cầu thỉnh, thì có vị cho biết rằng: nay có Phật Bồ Tát ra đời cứu dân độ thế, quy lực rất lớn, nên chúng không dám về đồng hay bén mảng lại gần. Vì tự nhận thấy mình là phần còn ăn thịt uống rượu, nên không dám lại gần các hàng Phật thánh, sợ bị chư thần chư vị đánh đuổi. Do đó mà người trong làng được biết phần Thiên Liêng hay Đức Huỳnh Giáo Chủ về mặt siêu hình là một vị có phẩm trật cao siêu trong hàng Phật thánh. Do những phương pháp chữa trị huyền diệu cũng như ngôn hành của Đức Huỳnh Giáo Chủ thi thiết đối với đời, mà người ta nhận Ngài là một đấng siêu phàm. Hoặc vì nhờ mạnh mà cảm lòng từ bi của chư vị với trăm quan, nên người đời quy ngưỡng theo Đức Huỳnh Giáo Chủ và đặt cả đức tin vào sự cứu độ của Ngài. Nói tóm lại, sở dĩ Ngài dùng quyền diệu của tiên gia độ bệnh là để gây lòng cảm mến, rồi từ lòng cảm mến được cứu độ, mà người đời đặt cả đức tin vào sự giáo độ của Ngài. Phần thuyết giảng của Đức Thầy. Để gây niềm tin vào tâm não của mọi người, ngoài phương pháp dùng quyền diệu của tiên gia chữa bệnh, Đức Huỳnh Giáo Chủ còn thuyết giảng những giáo lý cao siêu của đạo Phật, cho kẻ có lòng mộ đạo quy căn, gây gốc thiện duyên cùng thầy tổ. Ngài thuyết giảng cả ngày lẫn đêm mà không biết mỏi. Ngoài bệnh nhân đến chữa trị, nay thêm hạng người đến nghe đạo lý xin thơ bài. Thành thử nhà Đức ông không còn chỗ chứa. Chính phương pháp giảng thuyết đã thu hút đông người hơn lối chữa trị huyền diệu, vì trong những lời thuyết giáo có ẩn ý thiên cơ, thức tỉnh lòng người, hầu ăn năn cải hóa làm lành lánh dữ. Nhất là Ngài ám thông tâm lý, biết rõ lòng người, nói rất đúng như người ở trong nhà, không ẩn khúc nào có thể giấu giếm Ngài được. Ngài còn thấu cả tiền căn hậu kiếp của mỗi con người qua thơ bài của Ngài viết tặng, càng làm cho mọi người khâm phục quy ngưỡng càng lúc càng đông. Chúng tin tưởng Ngài là một vị siêu phàm, có sứ mạng xuống trần cứu dân độ thế. Lối nói của Ngài rất hấp dẫn, ai nghe cũng cảm, vì Ngài hết sức bình dị và luôn luôn khiêm tốn, không hề xưng hô lớn lối. Vừa thuyết giảng, vừa cho thơ bài, đượm nhừng giọng văn tao nhã, sực nức lời lẽ cao siêu của Phật. Vì vậy có mãnh lực giác tỉnh phi thường người đời, phát tâm Bồ Đề, quy đầu chánh pháp. Sau một thời gian chữa bệnh và thuyết giảng đem niềm tin tưởng vào lòng người, Ngài cảm thấy cơ duyên đã đến cho Ngài. Ngài đã thọ lấy sắc lệnh của thiên đình, mở cơ phổ hóa, giác tỉnh quần mê, hầu có hoàn thành sứ mạng tuyển chọn người hiền đến hội Long Hoa và lập đời thượng nguồn an lạc. Đức Huỳnh Giáo Chủ lễ cáo Hoàng Thiên. Phàm làm một việc gì trước khi lãnh lấy trách nhiệm, như vị tổng thống hay thủ tướng chẳng hạn, phải làm lễ ra mắt tuyên cáo quốc dân. Hồi xưa muốn đưa một vị tướng lên cầm quân, như Văn Dương chọn Khương Tử Nha hay Hớn Bái Công chọn Hàn Tín làm tướng, đều có tổ chức lễ đăng đàn bái tướng để chính thức phong tướng, và đồng thời trao ấn tín cho vị tướng ấy có đủ uy quyền ra cầm binh khiển tướng, thi hành nghiêm lệnh. Trường hợp của Đức Huỳnh Giáo Chủ cũng thế. Trước khi chính thức lãnh sắc lệnh của thiên đình ra đời cứu dân độ thế, Ngài cũng phải tổ chức lễ cáo Hoàng Thiên để chính thức nhận lấy trách nhiệm. Ngài chọn ngày 18 tháng 5 năm Kỷ Mão làm lễ cáo Hoàng Thiên. Cứ theo lời ông Nguyễn Văn Truyền, nguyên kiểm soát trong ban trị sự xã Hòa Hảo kể lại, thì chính ông lãnh việc trang trí một bàn hương án trước sân nhà của Đức ông. Trên bàn ấy có để 3 chung nước, 1 chén bông,
một lư hương và một cặp đèn. Sau khi bàn hương án đã dọn, Ngài cho mời Đức ông là chủ nhà ra chứng kiến. Nhưng Đức ông không chịu ra. Đến khi bà Tám, em Đức ông, và nhiều người thân thuộc lại yêu cầu nhiều lần, cực chẳng đã, Đức ông mới nhận lời. Nhưng để mình trần ra, ngồi bẹp xuống bậc thềm trước nhà và nói một câu cục ngủng: "Đó, làm gì thì làm đi." Đức thầy bèn đốt hương xá 4 hướng, rồi quay lại bàn hương án khẩn vái một hồi lâu, mới cầm hương và lễ 4 lại. Thế là cuộc lễ cáo Hoàng Thiên đã xong. Ông truyền lại có phận sự dẹp bàn hương án như khi đã dọn dẹp ra. Đức thầy viết sấm giảng. Đã chữa bệnh, đã thuyết giảng, tuy đã gây được niềm tin ở một số người, nhưng chưa chỉ pháp môn tu hành là điều mà những người muốn tu hành cần phải có, để nương theo đó mà tu học, hầu cho đắc thành quả vị Phật, Thánh hay hoàn toàn giải thoát. Vì vậy, sau khi làm lễ cáo Hoàng Thiên, Ngài chăm chú vào việc viết sấm giảng để trình bày hay phổ truyền giáo pháp của Ngài. Người ta có thể do nơi đó để biết rõ Ngài có phải là một bậc chân sư và giáo pháp của Ngài có phải là chánh pháp hay không. Ngài viết dễ dàng, không cần giấy nháp. Tác phẩm của Ngài phần lớn thuộc loại văn dần, với tác dụng là để cho hạng dân quê ít học, dễ học và dễ nhớ. Vả lại, loại văn dần có sức truyền cảm hơn loại văn xuôi. Sau đây là những quyển sấm giảng mà Đức Thầy đã viết. Sấm giảng quyển nhất. Sấm giảng khuyên người đời tu niệm. Đây là quyển thứ nhất, có 912 câu, viết tại làng Hòa Hảo vào khoảng sau khi làm lễ cáo Hoàng Thiên năm Kỷ Mão 1939. Trong quyển giảng này, đại ước Ngài cho biết trước khi trực tiếp giáo độ chúng sinh, Ngài đã phương tiện hóa hiện dạo Lục Châu, giả dạng người già, kẻ trẻ, kẻ buôn bán ăn xin, chèo đò, rước khách, vân vân, để có dịp đánh thức người đời rằng có Phật tiên xuống thế. Có nhiều bằng chứng xác nhận dấu vết cuộc châu du của Ngài, như trường hợp cô Lê Thị Cứng ở Hòa Hảo mất trộm được Ngài nhắc việc. Cô này coi bói ở những câu sau đây: Có người ở xóm Bằng Nai bị mất trộm rài, đồ đạc sạch trơn. Du thần bày tỏ nguồn cơn, rằng người nghèo khó đang hờn phận duyên. Điên nghe vội vã quầy thuyền, dùng khoa coi bói giải phiền phàm nhân. Coi rồi bày tỏ thiệt hơn, khuyên cô đừng giận, đừng hờn làm chi. Cô Cứng xác nhận, sau khi mất trộm, có một chiếc ghe chở 4 người, trong đó có một người tự nhận làm thầy bói, ghé nhà cô để coi bói. Một đoạn nữa trong sấm giảng nói về trường hợp ông chủ phối ở lòng ông trưởng mà Ngài ghé vào đàm đạo với ông đạo ba, như Ngài đã đề cập trong sấm giảng. Xuống thuyền xuôi nước thẳng sông, ghé nhà chủ phối xem lòng đạo ba. Ngồi chơi đạo lý bàn qua, mấy bà có biết lúa mà bay không? Có người đạo lý hơi thông, xin ông bày tỏ cho tôi hiểu rài. Điên nghe liền mới tỏ bài, lúa bay về núi dành rài ngày sau. Hỏi qua tu niệm âm hao, không biết câu nào trái ý đạo ba. Buồn đời điên mới bước ra, tai gai chèo quế dạo mà khắp nơi. Khi đọc đến đoạn giảng này, ông đạo ba nhìn nhận có y như vậy. Ngoài ra còn trường hợp của ông Năm Hẳn ở làng Kiến An, thường xưng là quan dân trường, mượn xác, mà Ngài có ghé, như đoạn sau đây đã thố lộ trong sấm giảng. Thảm thương bá tánh lắm ôi,
bồng lai tiên cảnh rao rồi một khi. Nếu ai rảnh việc thời đi, còn mắc nợ thì ở lại dương gian. Có người xưng hiệu ông quan, tên thiệt dân trường ở dưới dinh ông. Thấy đời cũng bắt động lòng, ghé vào tệ xá thẳng xông lên nhà. Mình người tu niệm vậy mà, nói chi lớn tiếng người mà khinh khi. Người nhà cảm tạ một khi, cũng năm cắt bạc tiền đi non bồng. Việc này ông Năm hẳn cũng nhìn nhận là đúng sự thật. Có một ông già râu tóc bạc phơ ghé nhà ông thuyết giảng, và chính ông có cúng 5 cắt bạc tiền đi non bồng. Còn nhiều bằng chứng khác nữa ghi dấu Ngài có đi dạo Lục Châu, khi giả dạng người này người khác, mà phần đông đều được mục kích hay đàm luận. Tiếp theo là quyển sấm giảng quyển nhì, tức kệ dân của người khùng. Đây là quyển thứ hai, có 476 câu, viết tại làng Hòa Hảo ngày 12 tháng 9 năm Kỷ Mão năm 1939. Đại ý quyển này, Ngài chỉ vạch mái quyền cơ cho nhân sanh được biết, có sớm hồi đầu trở lại tinh tấn tu hành, hầu được cứu rỗi trong ngày tận diệt hay giảng sanh cực lạc, như đoạn giảng sau đây. Nhìn cuộc thế đổi thay quá gắt, mái thiên cơ mỗi phút mỗi thai. Nẻo thạnh suy như thể tên bay, đường dinh nhục rủi mai một lát. Ai phú quý vào đài ra cát, ta điên khùng thương hết thế trần. Khuyên chúng sanh chẳng biết mấy lần, nào ai có tĩnh tâm tìm đạo. Hay là đến chừng đó bốn phương có giặc, khắp hoàn cầu thiết thiết tha tha. Vậy sớm mau kiếm chữ ma ha, thì Phật cứu khỏi nơi khói lửa. Đồng thời Ngài đem chánh pháp vô vi của Đức Phật Thích Ca đối kháng lại giáo pháp âm thanh sắc tướng của thần Tú đang thịnh hành. Khuyên sư giải mau mau cải hối, làm vô vi chánh đạo mới màu. Đạo Thích Ca nhiều nẻo cao sâu, hãy tìm kiếm cái không mới có. Ngôi Tam Bảo hãy thờ trần đỏ, tạo làm chi những cốt với hình. Khùng nói cho già trẻ làm tin, theo lục tổ chớ theo thần Tú. Hay là theo thần Tú tạo nhiều chuông mỏ, từ xưa nay có mấy ai thành. Phật từ bi độ tử độ sanh, là độ kẻ hiền lương nhân ái. Xá giới phướng là trò kỳ quái, làm trai đàn che miệng thế gian. Kẻ vinh hoa phú quý giàu sang, mướn tăng chúng đặng làm chữ hiếu. Thương bá tánh vì không rõ hiểu, tưởng vậy là nhân nghĩa vẹn tròn. Thấy lạc lầm đây động lòng son, khuyên bổn đạo hãy nên tỉnh ngộ. Tiếp theo là sấm giảng quyển 3. Đây là quyển 3, gồm có 612 câu, viết tại làng Hòa Hảo vào năm Kỷ Mão năm 1939. Đại ý quyển này đoạn đầu mách cho biết những tai nạn hải hùng ghê gớm trong lúc biến di, như đoạn sau đây. Thương đời ta mượn bút nghiêng, thở than ít tiếng giải phiền lòng son. Bắt đầu cha nọ lạc con, thân này thương chúng hao mòn từ đây. Minh Hoàng chưa ngự đài mây, gẫm trong thế sự còn đầy gian truân. Đò đưa cứu kẻ trầm luân, đặng chờ dẫn đến mới mừng Chúa tôi.
thảm thương thế sự lắm oi, dãy đầy thê thảm lắm hồi mê ly. Hay là lao sao bể bắc non tầng, quân phiên tham báo xa gần cũng qua. Tranh phân cho rõ tài ba, cùng nhau giành giật mới là thay phơi. Khổ lao đà sắp đến nơi, thế gian bớt miệng kêu mời cõi âm. Đồng thời dạy cho gái trai lớn nhỏ biết cách ăn thói ở đúng theo luân thường đạo nghĩa. Có như thế mới mong sống sót trong những ngày lập hội, như đoạn giảng sau đây. Nào là luân lý tứ ân, phải lo đền đáp xác thân mới còn. Ai mà sửa đặng vuông tròn, long dân đến hội lầu son dựa kề. Dạy về bổn phận làm trai, dạy rồi cái đạo tu hiền. Làm trai nhỏ tuổi tình duyên đang nồng, cũng đừng ghẹo gái có chồng, cũng đừng phá hoại chữ đồng gái trinh. Ra đường chọc ghẹo gái xinh, nửa sau mắc phải yêu tinh hư mình. Xử cho vẹn chữ nghĩa tình, dâng lời cha mẹ mà gìn gia can. Nghiêm đường chịu lệnh cho an, loạn lưng can kỹ hổ mang tiếng đời. Anh em đừng có đổi dời, phụ phàng dưa muối xe lơi nghĩa tình. Còn dạy về bổn phận làm gái, Đức Thầy dạy như sau. Lớn lên phận gái cần chuyên, làm ăn thì phải cho siêng mới là. Phải gìn dục vọng lòng tà, đừng chiều theo nó vậy mà hư thân. Nghe lời cha mẹ cân phân, tam tùng vẹn giữ lập thân buổi này. Tình duyên chẳng kiếp thì chày, chớ đừng cãi lệnh gió mây ngoại tình. Tiếp theo là quyển sấm giảng thứ tư, tức giác mê tâm kệ. Đây là quyển thứ tư, gồm 846 câu. Đức Thầy viết tại làng Hòa Hảo ngày 20 tháng 9 năm Kỷ Mão năm 1939. Đại để trong quyển này, Ngài tuyên giáo pháp môn hành đạo của Đức Phật Thích Ca như tứ diệu đế, bát chánh đạo, vân vân, cho người đời noi theo đó mà tu hành cho được đắc quả. Ngài không dứt khuyên chúng sanh ráng tìm diệu lý trong sám kinh và ráng làm tròn nhân đạo. Vì là thời kỳ chư Phật Thánh tuyển chọn người hiền đức, và chỉ người hiền đức mới được sống còn sau ngày hoại diệt của cõi thế gian vậy. Trong bá tánh muốn nơi cao quý, phải truy tầm quyền bí nơi cơ. Từ sấm kinh cho đến thi thơ, trong chốn ấy nhiều nơi trọng yếu. Tạo làm chi những trung giới hiếu, ấy là người bổn phận phải trao. Khuyên dương trần đừng nể cần lao, cũng ráng sửa ráng trao nền đạo. Tu đầu tóc không cần phải cạo, miễn cho rồi cái đạo làm người. Kể từ nay lỡ khóc lỡ cười, vì buồn bực thấy đời biến chuyển. Các chư Phật từ đây lựa tuyển, coi ai là đức hạnh hiền từ. Lời sách xưa cận thủy tri ngư, cận sơn lãnh trần gian tri điểu. Trong sám giảng nếu ai không hiểu, tầm kệ này ta chỉ nẻo đường. Quyết giải trần nên nói lời thường, cho sanh chúng đời nay dễ biết. Tiếp theo, Đức Thầy viết sám giảng quyển 5, tức quyển khuyến thiện. Đây là quyển thứ 5, gồm 756 câu. Đức Thầy viết tại chợ Quán năm Tân Tỵ năm 1941. Trong quyển này,
Ngài kể lại gương xuất gia tầm đạo của Đức Phật Thích Ca. Nói cho đời hiểu Phật Thích Ca, lòng tự giác xả thân tầm đạo. Ta cũng chẳng hoàn toàn thông thạo, nhưng phân cùng bổn đạo xa gần. Có một điều già trẻ ân cần, là phải biết nguyên nhân Phật giáo. Sau đó, Ngài khuyên người đời tu theo pháp môn Tịnh độ để cầu sanh về Cực Lạc. Vì trong thời kỳ mạt Pháp này, đây là một pháp môn cứu cánh phù hợp với căn cơ của tất cả chúng sanh trong thời Nguyên Hạ. Có đoạn như sau: môn Tịnh độ là phương cứu cánh, ráng phụng hành kẻo phụ Phật xưa. Lòng từ bi chẳng quản nắng mưa, sông thuyền giác rước đưa sanh chúng. Hay là lòng thương chúng thuyết phương Tịnh độ, đặng dắt dìu tất cả chúng sanh. Nếu như ai cố chí làm lành, chuyên niệm Phật cầu sanh Phật quốc. Cả vũ trụ khắp cùng vạn vật, dầu tiên phàm ma quỷ súc sanh, cứ nhất tâm tinh nguyện phụng hành, được cứu cánh về nơi an dưỡng. Chỉ một kiếp Tây phương hồi hướng, thoát mê đồ dứt cuộc luân hồi. Ngoài ra, Ngài còn kể lại 8 điều khổ của chúng sanh và khuyên trừ thập ác vậy. Tiếp theo, Đức Thầy quyết sắm giảng quyển 6, tức những điều sơ lược cần biết của kẻ tu hiền. Đây là quyển thứ 6, viết trong vòng tháng 5 năm 1945 tại Sài Gòn. Theo lối văn xuôi, tản văn, khác hơn 5 quyển trước, viết theo lối văn dần, vận văn. Trong quyển này, Ngài giải thích về tứ ân, thập thiện, bát chánh và những nghi thức hành đạo cần thiết của một tín đồ dạy. Ngoài ra, Ngài còn viết nhiều bài rời và cho thi văn rất nhiều, mà sau này anh em tín đồ kết tập lại thành quyển Thi văn giáo lý, gồm trên 500 trang, kể cả những to thuốc nam để trị bệnh cho bá tánh thập phương vậy. Về những bộc lộ trong sám giảng của Đức Thầy. Trong sám giảng có câu: rút trong các luật các kinh, tùy lòng không ép làm in giảng này. Câu này đủ minh chứng những điều Ngài giảng đều rút tỉa tinh lý của Phật trong Tam Tạng Kinh là Kinh Tạng, Luật Tạng và Luận Tạng. Thế sao các tác phẩm của Ngài không gọi là kinh hay luận mà lại gọi là sám giảng vậy? Sám có nghĩa là những lời tiên tri cho biết trước về thời cuộc. Giảng là giảng bài giáo lý cao siêu của đạo Phật. Do sự tiên tri cho biết những điều sẽ sắp xảy ra về cõi đời hạ nguyên sắp chấm dứt để bước sang cõi thượng nguyên. Những tai biến hải hùng trong những ngày hoại diệt cõi đời mạt kiếp này mà người đời thức tỉnh giấc mê, nhận rõ cõi đời này là giả tạm, hầu có sớm ăn năn cải hối tu hành theo đạo Phật thì mới mong được Phật thánh tiên cứu rỗi, sống sót trong những ngày lập đời thượng nguyên an lạc vậy. Về việc bộc lộ thiên cơ trong sám giảng, chúng ta có thể phân tách ra hai sự việc. Một là tiên tri thời cuộc. Trong sám giảng, Đức Huỳnh Giáo Chủ đã tiên tri nhiều việc ngày nay đã thấy ứng hiện, càng tăng trưởng đức tin của tín đồ vào sự giáo độ của Ngài. Như tiên tri về sanh hoạt, đắt đỏ, xu cao, thuế nặng, kinh tế suy sụp, tiền bạc mất giá, vân vân. Ngồi khùng trí đói nhìn cuộc thế, thấy dân mang xu thế mà thương. Chẳng qua là Nam Việt vô dương, nên tai ách xảy ra thảm thiết.
Bạc không cánh đổi thay chẳng biết, vàng bị nghèo mấy chiếc chẳng còn. Hay là thương hại bấy lê dân đứt ruột, thảm vợ con đói rách đùm đeo. Gẫm chữ nghèo thường mắc chữ eo, thêm gạo lúa lại tăng giá mắc. Hay là hết đây rồi đến dĩ kỳ, xu cao thế nặng vậy thì thiết tha. Về thảm cảnh thì mai sau nhiều cuộc đất cày, đua nhau mà chạy lầu đài cũng xa. Hay là trong bổn đạo từ nay kim chỉ, đối với nghèo sắp đến bây giờ. Những thảm cảnh ấy ngày nay đã thấy ứng hiện trước mắt mọi người, cũng như Ngài đã cho biết trước trận Thế chiến thứ hai, khởi từ năm Mèo năm 1939 và chấm dứt năm Gà năm 1945 ở những câu sau đây: Mèo kêu bá tánh lao sao, đến chừng rồng rắn máu đào chỉnh ghê. Con ngựa lại đá con dê, khắp trong trần hạ nhiều bề gian lao. Khỉ kia cũng bị xáo xào, canh khuya gà gái máu đào mới ngưng. Còn nhiều lời tiên tri khác nữa nói về thời cuộc, nhưng đây chỉ kể vài việc đã ứng hiện để minh chứng là Ngài mách trước trong sấm giảng là có thật, chẳng kiếp thì chày ứng hiện không sai. Đức Thầy cho biết chuyện kiếp. Trong bài Sứ mạng của Đức Thầy có đoạn nói rằng: tuy là nhân dân mới rõ pháp, mà tưởng rằng ta thượng xác cởi đồng, chớ có dè đâu chuyện kiếp đã từ lâu, chờ đến ngày ra trợ thế. Ở một đoạn khác, Ngài lại viết: những kiếp gần đây, may mắn gặp minh sư cơ truyền Phật Pháp, gọi nhường ân Đức Phật, lòng đã quảng đại từ bi. Hiềm gì nổi cảnh quốc phá gia vong, mái quyền cơ đã định, lòng thương trăm họ vướng cảnh đồ lao, chi xiết xót thương chúng sanh dạng khổ. Và Ngài cho biết kiếp này là kiếp chót, như Ngài đã viết: ta nghĩ nhiều tiền kiếp, ta cũng hy sinh vì đạo, nào quản xác thân. Kiếp chót này đây, há lại tiếc chi thân phàm tục, vân vân. Theo đó thì Ngài đã chuyển nhiều kiếp. Nhờ vậy mà khi đọc sấm giảng, ta không còn ngạc nhiên thấy nhiều đoạn, nhiều danh xưng trùng hợp với nhiều vị siêu phàm khác. Chẳng hạn như Ngài xưng khùng, xưng điên. Điều mà ai cũng nhận thấy là các vị trong Bửu Sơn Kỳ Hương, từ Đức Phật Thầy Tây An trải qua ông Sư Giải Bán Khoai vân vân, một khi lâm phàm cứu thế đều xưng hiệu khùng, điên, ý chừng để đối lại người đời thường xưng khôn lanh quỷ quái. Đây, ông Sư Giải Bán Khoai xưng khùng: khùng sao mà biết thiên cơ, cũng là Phật khiến cho khùng dại điên. Còn Đức Huỳnh Giáo Chủ cũng xưng khùng và cũng nhận biết thiên cơ: khùng toán biết âm dương kết liễu, khùng quyền cơ, khùng đạo thích ca. Về xưng điên, ông Sư Giải cho biết: điên này điên Phật điên Thầy, chẳng sợ ai rầy nên nói cù nhây. Còn Đức Thầy thì có đoạn như sau: điên như ta, điên giống tiên rồng, điên gỡ ách xích xiềng thế tục. Về đối chiếu tư tưởng, ngoài việc xưng hiệu khùng điên, còn nhiều tư tưởng trùng hợp giữa Đức Phật Thầy Tây An, ông Sư Giải Bán Khoai và Đức Huỳnh Giáo Chủ. Về nhan đề giảng sách, có sự trùng nghĩa trùng tên như Đức Phật Thầy Tây An có bài Giác Mê,
Còn Đức Huỳnh Giáo Chủ thì có Giác Mê Tâm Kệ, tức quyển thứ 4 trong bộ sấm giảng. Ông Sư Giải Bán Khoai có quyển Sấm Giảng Người Đời, mở đầu bằng câu Hạ Nguơn Giáp Tý Bằng Nai. Thì Đức Huỳnh Giáo Chủ có quyển Sấm Giảng Khuyên Người Đời Tu Niệm, tức quyển sấm giảng thứ nhất, cũng với câu mở đầu Hạ Nguơn nay đã hết đời. Ngoài sự trùng nhan đề, còn nhiều đoạn trùng ý giữa ông Sư Giải Bán Khoai với Đức Huỳnh Giáo Chủ, như đoạn giảng sau đây nói về một thầy ba tớ. Đây là lời ông Sư Giải Bán Khoai tự thực: chừng nào nước chảy đông nguồn, một thầy ba tớ hết đường lao đao. Hay là nào khi nắng bụi bay tuôn, một thầy ba tớ chẳng buồn lại vui. Và đây Đức Huỳnh Giáo Chủ nói về một thầy ba tớ: khùng thời ba tớ một thầy, giảng dạy dễ đầy rõ việc thiên cơ. Còn ông Sư Giải Bán Khoai còn cho biết cả danh hiệu của thầy và tớ nữa: Huệ Lụ ký tả một bài, diễn ban châu quận hậu lai kháng tường. Hay là Huệ Lụ bút ký tả rồi, đặng cho thiên hạ dấu soi để đời. Đức Huỳnh Giáo Chủ chẳng những lặp lại tên thầy, còn cho biết tên tớ nữa: đừng thấy ngu dại mà khi, thầy thì Huệ Lụ, tớ thì Huệ Tâm. Ngoài sự trùng ngôn trùng ý đánh dấu sự liên hệ tiền kiếp giữa ông Sư Giải Bán Khoai và Đức Huỳnh Giáo Chủ, còn bức màn huyền di giữa Đức Phật Thầy Tây An và Đức Huỳnh Giáo Chủ cũng sẽ được dán lên khi ta đọc những câu như sau. Như khi Đức Huỳnh Giáo Chủ cho biết: khùng thời quê ngụ núi Sam, còn điên chẳng có chùa am dưới này. Núi Sam là nơi Đức Phật Thầy Tây An viên tịch, nay còn di tích là phần mộ không nắm của Ngài còn lưu dấu. Một đoạn khác trong sấm giảng, Đức Huỳnh Giáo Chủ cũng lặp đi lặp lại di tịch núi Sam để cho người đời nhận ra chuyển kiếp của Ngài. Thương Lê Thứ bày tường trong đục, mặc ý ai nghe phải thì làm. Lời của người di tịch núi Sam, chớ chẳng phải bày điều quyển hoặc. Cảnh thiên trước thơm tho nồng nặc, chẳng ở yên còn xuống phàm trần. Ấy vì thương trăm họ vạn dân, nên chẳng kể tâm thân lao khổ. Giả quê dốt khuyên người tỉnh ngộ, giả bán buôn thức giấc người đời. Rằng ngày nay có Phật có trời, kẻo dân thứ nhiều người kiêu ngạo. Đọc qua những khoảng trùng ngôn trùng ý và đối chiếu tư tưởng giữa Đức Phật Thầy Tây An, ông Sư Giải Bán Khoai với Đức Huỳnh Giáo Chủ, người đời nhận rõ sự chuyển tiếp của Ngài như Ngài đã xác nhận khi viết: tuy là nhân dân mới rõ pháp, mà tưởng rằng ta thượng xác cởi đồng, chớ có dè đâu. Chuyển kiếp đã từ lâu, chờ đến ngày ra trợ thế. Do đó ta không lấy làm lạ, ngoài những người chịu ơn cứu chữa hay phục tài ám thông tâm lý, hoặc được cho thi bài soi tỏ căn cơ, đã đành thọ giáo quy y với Ngài, mà còn một số tín đồ của Đức Phật Thầy Tây An, ông Sư Giải Bán Khoai, hay những người trong giáo hệ Bửu Sơn Kỳ Hương, sau khi đọc sấm giảng đều chẳng ngần ngại quy ngưỡng theo Đức Huỳnh Giáo Chủ. Tiếng đồn ngày một lan rộng ra, thu hút một số đông người đến thử thách. Về phần thử thách, từ ngày thi thơ sấm giảng ra đời, sau khi đọc qua, có một số nho gia hay phái tân học tầm đến để thử thách. Trước nhất cho rõ tài cán của Ngài, không học mà thông. Sau là tìm hiểu xuất xứ của vị siêu phàm xuống thế
và sứ mạng vị ấy như thế nào. Nếu kể ra hết các trường hợp thử thách thì quá dài. Đây chúng tôi chỉ chọn ra một số điển hình để xác nhận về ám thông tâm lý và tài biện bác trác tuyệt của Ngài. Ngoài hạng phi phàm chưa chắc đã đối đáp nổi một cách tuyệt luân như thế. Trước tiên, thầy Ba Thận, tức ông Phan Khất Thận, một nhà lão nho, học trò của cụ Tú Thường, một hôm được ông Huỳnh Hữu Phỉ đem thi bài của đức thầy về trao cho ông coi. Trong đó có bài Tam Châu Hữu Ngạn. Sau khi đọc, ông chê làm thơ gì mà nửa nạt nửa mở. Ông quạ và gửi đến Ngài xin đáp lại. Ngài bảo người mang thơ về nói: Ngài làm thơ á, là để khuyên người đời tu niệm, chứ không ra đời làm thơ để quạ đáp. Người mang thơ về thuật lại. Ông Ba Thận nói: Như vậy tôi phải đến gặp ông mới được. Sau đó ông kêu 4 học trò giỏi nhất của ông cùng đi với ông đến gặp đức thầy. Sau 2 đêm nặng óc làm 2 bài thơ định thử thách. Nhưng khi ông vừa bước đến nhà thì Ngài chạy ra tiếp và dồn dã: Bộ ông muốn làm thơ lắm sao ông lão? Liền đó Ngài mời ông vào và bắt đầu câu chuyện, mà trong đó Ngài đáp hết những điều ông lão muốn hỏi trong 2 bài thơ. Đến khi ra về, người cùng đi theo hỏi: Sao không thấy ông đem 2 bài thơ ra hỏi Ngài? Thì thầy Ba Thận cho biết rằng trong lúc nói chuyện, Ngài đã trả lời hết rồi, mặc dầu 2 bài thơ ấy còn nằm trong túi áo. Tiếp theo, ông Hương Sư Vàng, người ở làng Hòa Hảo, một hôm đem quyển Sấm Giảng Người Đời của ông sư dạy bán khoai đến toan thử đức thầy. Vừa bước vào nhà thì Ngài chặn lại hỏi: Phải quyển Sấm Giảng Người Đời của ông sư dạy bán khoai đây không? Vừa nói, Ngài vừa lấy trong túi ông Hương Sư Vàng quyển giảng, rồi trao cho ông này, bảo dò coi Ngài đọc có trúng không. Thế rồi Ngài đọc thuộc lòng. Ông Hương Sư Vàng dò không sai một chữ, vô cùng ngạc nhiên vì biết từ nhỏ đến lớn Ngài chưa hề gặp quyển Sấm Giảng này. Chẳng những thế, Ngài còn nói cho biết xuất xứ của quyển ấy. Tôi đã viết quyển giảng này mấy chục năm về trước, khi tôi còn ở Cao Miên. Tiếp theo, ông Huỳnh Hữu Phỉ ở chợ Giàm, một hôm mượn được quyển giảng Lan Thiên của ông Cử Đa từ Hà Tiên mang về, đem đến định hỏi Ngài. Nhưng khi ông Phỉ mới bước đến cửa thì Ngài khoác màn ra hỏi liền: Có phải quyển giảng Lan Thiên đây không? Nói xong, Ngài thò tay vào túi ông Phỉ, móc ra quyển giảng. Ngài cuốn tròn lại rồi bắt đầu đọc từ trang đầu đến 2-3 trang sau, mới trao quyển giảng lại cho ông Phỉ để dò lại coi có đúng như Ngài đã đọc không. Ông Phỉ vô cùng ngạc nhiên vì quyển giảng ấy có thể nói là lần thứ nhất được thấy, bởi nó do một người tu ở Hà Tiên mang về, chưa ai biết đến. Thế mà Ngài đọc ron rót không thiếu một câu, không sai một chữ. Nếu không phải là tác giả, vị tất đã thuộc lào như vậy. Tiếp theo, họa thi. Về việc họa thơ, thách thức để xem tài, nhất là làm thi bằng chữ Hán, có 2 trường hợp đáng kể như sau. Một, trường hợp của ông Huỳnh Hiệp Hòa ở làng Bình Thủy, Long Xuyên. Đây là một nhà nho có tiếng. Ông có làm bài thơ sau đây đem đến thách thức Ngài: Phiến ngôn đại chấn điểm Nam Cương, khẩu tụng văn dương dị bóc tường, giữ thiện ngôn ngôn tung nhất nhị, hành nhân tịch tịch muội tâm lương, mã lai thủ thị danh thương pháp,
thủy kiệt chưởng thâm tẩy khổ trường. Thi vấn hồi âm tri bửu hiệu, tứ minh tam dị hiển văn chương. Trong bài này, nếu chiết tự 6 câu đầu thì thấy ông Hòa có ẩn ý hỏi Ngài có phải là trạng trình, cử đa hay đề thám không. Ngài liền quả cả dần bằng lẫn dần trắc, cũng bằng Hán văn như sau: hồi đầu điểm đạo chuyển phong cương, háo thắng bi ly đạo khổ trường. Tề tướng cam phong an diện nhị, hàng nhân thọ khóa tác tâm lương. Thiên tôn mật sát nhân gian pháp, Phật lý di khai đại hội trường. Tam bá ngoại niên chơn bút hiệu, hàng lâm nhất đấu dịnh thiên chương. Trong bài họa này, Ngài khéo léo cho biết danh hiệu của Ngài. Nếu ta tinh ý sẽ thấy rõ ở 2 câu kết. Tiếp theo, trường hợp của ông Nguyễn Kỳ Trân, tức Chính Diệm, ở làng Định Yên, quận Lấp Vò, cũng là một bậc túc nho đầy lòng ưu ái quốc gia. Khi thấy Đức Huỳnh giáo chủ ra đời mở đạo, đem mùi tôn giáo khuyến dụ nhân sanh, sợ làm lợi cho bọn Xâm Lăng thống trị, nên có làm bài thi như sau: cường khấu Xâm Lăng kỷ thập niên, dị tri đại đức giáng Hà Tiên. Hy di ngũ quý kim an tại, thái thượng tam dương cổ bất truyền. Độc nhãn sa đà tàn bắc địa, liên mi chơn mạng ẩn nam thiên. Phòng ngư xích dĩ đương kim nhật, dẫn lãnh minh lương trứ tổ tiên. Trong bài này, ông Diệm có ý trách Đức Thầy, đại ý nói rằng bọn giặc ngoại xâm lăng nước nhà đã mấy mươi năm rồi, vậy không biết Ngài là vị tiên chi xuống trần. Những bậc như Hy Di, Trần Đoàn, Thái Thượng, Khương Tử Nha đều đi ở ẩn đất Bắc trời Nam, chỉ thấy hiện giờ con cá đỏ đuôi, cờ tam sắc khắp đất nước. Nếu Ngài là bậc minh lương thì Ngài cũng nên đã một roi tiên. Và đây là bài họa của Ngài, cũng bằng chữ Hán, mặc dầu từ trước đến nay Ngài chưa từng học. Thiên ký lạc hồng đắc ngũ niên, sơn trung hồi giả bí danh tiên. Trần nhân đại thế nam tồn tại, lão đạo tiền phong bắc ý truyền. Trình mổ ngộ kim giai cổ địa, xích mi hải hội luật trừng thiên. Dị phi minh đế đồ tôn nhật, thạnh khí đào thinh giác kỷ tiên. Trong bài này, chúng ta thấy Ngài họa chẳng những giận bình mà cả giận trắc nữa. Đại ý trả lời bài thơ xướng và cũng nói rõ danh hiệu và quê quán của Ngài nữa. Ngài còn cho biết ở 2 câu kết, thời kỳ của Minh Đế chưa đến, chờ khi đến rồi thì chẳng những đã một roi, mà sẽ biết bao nhiêu roi nữa. Thật là tài tình. Và khi đưa thơ đến, Ngài liền họa ngay tại chỗ, cả dần bình lẫn dần trắc, với những câu chữ Hán trác tuyệt. Ở đây chúng tôi lược bớt bài thứ 2, chỉ chép bài thứ nhất của ông Chính Diệm và bài họa của Ngài. Tiếp theo, ông Bảy Còn, tức là ông Nguyễn Phước, còn ở gần chợ Cà Mau, xã Long Kiến, quận Chợ Mới, và là cháu nội của ông Đạo Thắng, một trong thập nhị hiền thủ của Đức Phật Thầy Tây An. Những vị hiền thủ đều được Đức Phật Thầy truyền diệu pháp, nên có thần thông chữa bệnh nhân bằng phương pháp huyền diệu, như cho uống nước lã, phù hay các thứ lá, thứ bông. Khi ông Đạo Thắng tịch, truyền lại cho thân phụ ông Bảy Còn, rồi ông này đến lần truyền lại cho con cách chữa trị mầu nhiệm ấy. Khi Đức Huỳnh giáo chủ mới phát bệnh, vì là chỗ quen thuộc với ông Bảy,
nên đức ông có chở Ngài xuống nhờ cứu chữa, nhưng chữa mãi mà vô hiệu. Nay nghe tin Đức Thầy ra đời chữa bệnh và tỏ ra phi phàm thì ông Bảy không tin. Ông cho đó là ma quỷ chi nên không chịu đến xem cho biết. Theo lời ông Bảy cho biết, có một đêm ông nằm mộng, thấy chư thần đến cho biết là Phật đã giáng thế ở Hòa Hảo. Thức dậy, ông cho đó là điều mộng mị nên không tin. Một đêm khác, ông cũng nằm mộng, thấy chư thần kêu ông một lần nữa, nhưng ông cũng không tin. Đến lần thứ ba, lần này chư thần quở trách ông, nên ông bắt đầu tin và định đi Hòa Hảo cho biết hư thiệt thế nào. Cứ theo lời ông Bảy thuật, ông lại nhà ông Út, chú của Đức Thầy trước. Trong lúc ông đang chuyện giảng với ông Út thì Đức Thầy bước sang lại nắm tay ông mà nói rằng: "Dữ không? Đợi chư thần đòi 3 lần ông mới chịu đi à? Thôi mời ông qua nhà." Khi ông Bảy bước sang, Đức Thầy mời ông Bảy ngồi rồi nói: "Ông Bảy muốn thử tôi phải không?" Nói xong, Ngài bước vào trong lấy viết mực ra làm một bài thơ, trao cho ông Bảy và nói: "Ông đọc đi, coi có phải không?" Bài thơ ấy là bài thơ khoáng thủ cách cứu mà Đức Phật Thầy Tây An đã mật truyền cho ông Đạo Thắng. Dặn sau này có ai đưa ra bài thơ này, tức là Ngài tái thế vậy. Bài thơ ấy nguyên văn như sau: Đạt đạo ngao du châu di diễn cận, đạt đạo hoàng khai kế nghiệp truyền, chư ban hành thiện hiếu di tiên, ngao du thế giới hoàng sanh chúng, quý tiện trí ngu trạch nhân hiền, châu di phục thủy an bá tánh, thượng cổ hoàng ư thế tự nhiên, diễn cận chư châu quy nhất thống, an cư lạc nghiệp phước vô biên. Nên để ý 8 chữ khoáng thủ cách cứu, đạt đạo ngao du châu di diễn cận đều thuộc bộ xước. Ông Bảy trả lời là không biết chữ Quốc ngữ nên nhờ Ngài đọc lại cho ông nghe. Khi nghe xong, ông Bảy đã khâm phục rồi, nhưng Ngài còn làm thêm một bài nữa, tức bài Bát Nhẫn, mà nội tổ ông Bảy đã chép trong phòng của Đức Phật Thầy, và hằng lấy đó làm bài gia huấn truyền lại cho con cháu. Đây là bài Bát Nhẫn.